Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để tải phần mềm này nhé. Đầu tiên vào ứng dụng, sau đó gõ chữ Animal 4D cộng app và cài đặt. Để sử dụng được thì mình sẽ dùng hai máy, một máy là dùng để cài đặt và một máy là để lưu giữ các ảnh của thẻ. Sau khi cài đặt xong thì chúng ta tiến hành mở app ra. Bấm chọn vào chữ OK. Như đã nói ở đầu, chúng ta sẽ dùng hai máy, một máy là lưu ảnh và một máy là phần mềm chúng ta vừa cài đặt. Đưa máy sử dụng phần mềm vừa cài đặt vào máy, vào hình ảnh thì chúng ta sẽ đạt được kết quả như trên này nhé. Vulture. Vulture. Pig.